Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn một thiết bị camera Wi-Fi không dây quan sát. Trên tay tôi đây là thiết bị như thế này. Và trước tiên mình đã tiến hành cài đặt tất cả sống số và mọi thứ sẵn sàng. Đây là hình thức của cái camera này, camera không dây Huế. Và bây giờ các bạn hãy tiến hành xem những gì mình đã cài đặt. Thì đầu tiên trên tay tôi là một thiết bị hỗ trợ để giúp cho camera quan sát rõ. Đó là những thiết bị nhảy cấu hình chạy hệ điều hành Android hoặc là iOS của Apple. Đây là một cái pack mình đã cài đặt phần mềm để tiến hành xem camera như thế nào. Thì sau đó mình sẽ giới thiệu các bước sau như cài đặt cũng như là chi tiết rõ hơn về cái thông số camera. Đầu tiên thì tiến hành cho ta xem đây. Đầu tiên chúng ta vào một cái phần mềm mà đã cài đặt sẵn. Đây là phần mềm X Camera. Thì mình đã cài đặt sẵn tất cả các cái tiến trình của nó. Thì trước tiên chúng ta hãy xem được như thế nào. Sau đó mình sẽ các bước để các bạn cài đặt trên thiết bị của mình. Đây là một cái camera mình đã cài đặt sẵn. Thì chất lượng rất rõ nè, các bạn thấy đấy. Thì bây giờ trước tiên về cái tiết của nó đó là cái vòng quay 360 độ. Thì có những chỉ dựng ở đây. Thì bây giờ đầu tiên mình sẽ quay phải. Đấy. Tức là quay, mình sẽ quay tròn góc và sẽ quay trái lại. Và với góc độ này mình có thể là quan sát mọi góc ngách trong ngôi nhà chỉ thông qua cái camera không dây này. Đấy, bây giờ mình sẽ quay về lại vị trí. Và quay chiều hướng lên phía trên. Và chiều hướng xuống dưới. Đấy. Tiện ích thứ hai đó là tiện ích quay trong điều kiện thiếu ánh sáng, đặc biệt là trong đêm tối. Bây giờ chúng ta hãy thử tắt chế độ ánh sáng hoàn toàn. Đấy, bây giờ trong điều kiện hoàn toàn không có ánh sáng thì camera hồng ngoại vẫn quay rất là rõ đấy, các bạn thấy đấy. Bây giờ chúng ta xoay qua hướng khác nhá, thiếu ánh sáng. Đây là trong phòng ngủ. Thì với điều kiện như thế này nhưng mà ánh sáng rất là rõ nét. Đấy, bây giờ mình đã bật đèn lên. Đây, các bạn thấy đấy. Và tiếp theo một chức năng nữa đó là chức năng thu được giọng nói là âm thanh từ những cái gần thì bị camera của mình. Trong lúc ví dụ trong trường hợp nếu mình đặt camera ở tại nhà và lúc mình đi khỏi có thể quan sát được cái hình ảnh chất lượng rõ nét cũng như tiếng nói, có thể là quan sát tốt trong việc là quản lý nhà cửa cũng như là con cái chỗ này. Bây giờ mình sẽ thử bấm chức năng vào đây. Đấy, bây giờ mình nói những câu gì thì gần camera là sẽ thu tiếng nói lại. Alo 123. Đấy, đây là một điều kiện cần để chúng ta thấy cái tác dụng lợi của camera không và Wi-Fi không dây này. Đấy, các bạn thấy đấy. Bây giờ chúng ta sẽ xóa nó lại. Đây là cái màn hình chính của nó. Nếu mình là đây mình sử dụng với một camera, nếu mình có 2 camera hay 3 camera là thể hiện ở đây. Đấy, đây là khung đầu tiên. Đấy. Và nếu cái camera thứ hai sẽ là đây, thứ 3 thứ 4 thì trình duyệt quản lý rất là dễ, 5, 6, 7 và còn nhiều hơn thế nữa. Và tiếp theo bây giờ mình xin tiến hành mở chiếc hộp này mà xem thiết bị bên trong nó. Đây là một camera không dây Wi-Fi quan sát. Đây là một số hướng dẫn. Đây là cái bộ đỡ để kẹp cái camera, họ rất tiện ích, chỉ cần gắn vào camera và có thể là di động, mình có thể là cài đặt khắp nơi, không như các thiết bị Wi-Fi trước là phải cố định bắt ở một vị trí bất kỳ. Đây là dây nguồn và đây là chiếc camera. Đây là bộ anten 2 râu bắt Wi-Fi tốt.
là thiết bị camera các bạn thấy đấy, xoay tròn 360 độ. Thì cấu tạo nó như thế này. Đây là cái lỗ kết nối mạng, đây là cái đầu thẻ nhớ, và đây là những lỗ những nguồn. Thì các thao tác để cài đặt nó như thế nào? Đầu tiên thì ta phải cho nó là cái đầu lỗ nguồn, đây nguồn, để chúng ta tạo cái nguồn điện vào cái này, và tiếp theo đây là một đầu thẻ nhớ tiêu độc. Thì đấy là những cái nội dung mà camera quay được sẽ nằm ở trong này. Thì rất đơn giản, chỉ cần là trục này ra và gắm vào những thiết bị đọc dưới máy tính thì ta sẽ có được chi tiết rõ hơn cái nội dung của đó, khác với thiết bị đồ thu cần phải là mở rất là chi tiết và rất là phức tạp. Còn đây là cái lỗ gắm dưới mạng. Thì nói dưới mạng thế nào thì chúng ta biết được, đấy là cái lỗ dây để gắm vào trong trường hợp chúng ta không có wifi, nhưng thiết bị này khi kết nối chúng ta để kích hoạt cái dòng wifi này ra, và khi chúng ta kích hoạt rồi thì việc tháo ra là chúng ta sẽ dùng được cái này vào một cách không cần cố định, là sẽ là mang đi khắp nơi, chỉ cần chúng ta kết nối với nguồn và không cần bất cứ giấy giờ nào cả. Đấy. Và thì các bạn, tôi là một thiết bị iPad. Thì cái camera này nó thích hợp với các hệ điều hành Android cũng như là iOS, thì tôi là một cái thiết bị iPad. Đầu tiên chúng ta sẽ tải phần mềm nó về. Đấy, bây giờ chúng ta tìm phần mềm có tên là SS Camera. Đây. Tôi sẽ tải nó về. Bây giờ là thành công rồi, chúng ta bây giờ có thể là mở nó. Có gì thế này. Bây giờ chúng ta sẽ xem những bên màn hình của nó. Đây là giao diện của cái thiết bị, cái phần mềm để hỗ trợ cho cái camera này nó kích vào. Khi đầu tiên chúng ta phải kết nối thiết bị này với là cái camera này. Bây giờ các bạn xem thử nghiệm với mình nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ cấp nguồn cho cái camera này. Đấy. Tiếp đến chúng ta sẽ cấp mạng cho cái thiết bị camera này. Nó là một thiết bị wifi, nhưng để đầu tiên được kích hoạt nó thì sẽ phải cấp mạng vào bằng cable cho nó để kích hoạt nó lên. Đầu tiên chúng ta sẽ mở phần mềm này, và để nhận nhiều nhất cái camera này chúng ta sẽ ép cái camera này vào. Đấy, nó sẽ khởi động. Thì bằng 2 thông số, thứ nhất nếu nhập manual thì chúng ta sẽ nhập những thông số vào đây, chữ ý camera ID cũng như admin này, cái mật khẩu này vào thông số dưới này. Cái thứ hai đó là bằng phương pháp chúng ta scan cái mã code QR bằng cách kích vào đây, và chúng ta sẽ đọc cái này lên. Đấy, nó nhận dạng ra. Nếu chúng ta sẽ bấm nút đơn, như vậy là chúng ta sẽ thành công rồi. Đây, rất là rõ nét, và chúng ta sẽ xoay trái, xoay phải 360 độ, xoay trên, đây, rất là rõ ràng. Và buổi tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cài đặt thiết lập wifi cho thiết bị camera này. Chúng ta vào thiết bị. Cái đầu tiên khi chúng ta dùng cái camera thông qua mạng cable này thì nó vẫn là tiếp nhận được mạng. Đấy, thì nó hiện là online, có nghĩa là hiện tại nó đã dùng mạng được rồi. Thì chúng ta kích vào cái tấm thang này và những số chức năng của nó, mình cài đặt wifi, cài đặt cái tài khoản, đặt thời gian cũng như là cài đặt mail hay là thẻ nhớ cũng như khởi động lại camera.
Đầu tiên mình sẽ hướng các bạn cài đặt wifi. Kích vào wifi này, nó sẽ ra soát cái wifi ở đây. Thì mình có wifi đây là Lan Anh. Xin nhập mật khẩu. Đấy. Khi đã nhận wifi rồi thì chúng ta có nghĩa là chúng ta đã có wifi. Để kiểm tra lại, chúng ta phải refresh lại nó. Đang kết nối với wifi. Và khi mình kết nối wifi thì chúng ta vào một bước tiếp theo đó là kiểm tra đã kết nối wifi hay chưa. Chúng ta vào cầu thang này lại và kiểm tra vào wifi setting thì nó đã báo là đã kết nối. Thì bây giờ chúng ta có nghĩa là nó sẽ tháo cái thiết bị dây cáp này ra. Đấy, và giờ không đường dây. Đấy, bây giờ khi chúng ta tháo dây cáp ra rồi nhưng nó vẫn bảo là online, nghĩa là nó đã hoạt động rất là rõ nét, các bạn thấy đấy. Thiết bị bây giờ chỉ còn là nối vào một cái dây nguồn để phát điện, để cấp nguồn, cấp điện. Còn đây là bây giờ hoàn toàn nối với wifi và điều kiện rất là rõ nét.